Sau một thời gian mình bị chấn thương, không thể nào mà quay video cho các bạn được, thì sau một tháng tập phục hồi chấn thương lật cổ chân thì bây giờ cái chân của mình cũng dần dần hồi phục được như bình thường rồi. Thì video lần này mình sẽ tiếp tục chia sẻ cho các bạn các cái kỹ thuật trong cầu lông. Thì video lần này mình sẽ nói về một động tác, một cái kỹ thuật rất quan trọng trong đánh đôi, đó chính là động tác đỡ giao cầu trong đánh đôi. Và hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn cách đỡ phát cầu trong đôi nam và đôi nữ. Tại vì đôi nam nữ đỡ phát cầu sẽ có một chút khác biệt, thì mình sẽ làm một video riêng về đôi nam nữ. Thì đầu tiên về vị trí đứng phát cầu trong đỡ đánh đôi thì các bạn sẽ đứng ở vị trí này, hơi sát với cái trung tâm một tí, chứ các bạn không đứng ở giữa sân như thế này. Đây, ở bên này các bạn không đứng giữa sân như này, kể ở bên ô bên trái này. Đấy, các bạn cũng không đứng ở giữa sân như này, mà các bạn đứng hơi lệch về phía trung tâm một tí, có nghĩa không đứng sát vào đây quá, đứng hơi lệch vào đây thôi. Đấy, như thế này. Tại vì sao? Tại vì nguyên tắc là khi đối thủ đứng ở giữa sân bên kia phát cầu sang thì cái khoảng cách từ giữa sân bên kia tới đây là sẽ khoảng cách ngắn nhất và nhanh nhất, và từ giữa sân phát chéo ra đây nó sẽ xa. Thì các bạn đứng ở gần đây, quả cầu bay sang ngắn và nhanh thì các bạn phải đỡ một cách nhanh nhất. Còn khi phát chéo ra kia thì khoảng cách nó dài, mình có thời gian để mình vẫn đón được điểm tiếp cao. Còn nếu các bạn đứng ở giữa sân như thế này, đối thủ phát một quả cầu ngắn ra chỗ điểm này thì các bạn sẽ bị với ra, thì các bạn đón ở cái điểm thấp rồi. Đấy là ở cái vị trí phát cầu, vị trí đứng đỡ phát cầu. Và một cái nữa là các bạn đứng thì đứng cao hay thấp tùy thuộc vào cái độ phản xạ nhanh nhạy hoặc là cái độ khỏe của chân của các bạn. Nếu các bạn khỏe, chân khỏe, phản xạ nhanh thì các bạn có thể đứng sát ở đây, chân như này. Còn đâu nếu các bạn đánh trung bình ấy, thì các bạn nên đứng lùi xuống một tí để tránh trường hợp mà đối thủ phát cầu ra đằng sau kia các bạn bị giật mình và không thể nào đỡ được. Như mình trong thi đấu ấy thì mình không đứng sát hẳn cái mép như thế này, mà mình chỉ đứng lùi xuống cách khoảng gần một găng tay như này thôi, mình chỉ đứng như này thôi. Đấy. Một cái nữa là chú ý ở điểm phần vị trí chân đứng đánh, thì các bạn đứng, mũi chân các bạn sẽ không thẳng sang như này về phía đối thủ để đỡ như này, mũi chân thẳng như này thì không nên đứng như thế. Tại vì sao? Đứng như thế lúc các bạn lùi về nó sẽ bị rất chi là không thuận. Các bạn đứng chân mũi chân sẽ hơi chéo một tí như thế này, các bạn nhìn mũi chân nó hơi chéo. Vì sao? Tại vì đến lúc đứng chéo này đối thủ phát bổng thì các bạn sẽ dễ dàng bật về. Còn khi các bạn mũi chân đứng thẳng quá như này, thẳng quá này, các bạn đứng như này thì các bạn nhớ cái chân nó hơi bị khóa, bật về cái này nó không thể mạnh được. Còn nếu các bạn chỉ bật ngang về như này mới mạnh được. Đấy là về cái chân đứng. Còn về phía còn một cái nữa, các bạn sẽ hơi dồn trọng tâm về phía chân trước, đứng như này là chân trái. Như mình thuận tay phải thì mình sẽ đứng chân trái trước. Đấy, thì các bạn sẽ hơi dồn trọng tâm về phía chân trái thôi, chứ các bạn đừng có dồn hết về như thế này. Đấy, dồn hết thế này lúc bật về rất là khó. Các bạn sẽ hơi dồn một tí thôi, hơi dồn được trọng tâm về đằng trước, về cái phía chân trụ này. Đây, hơi dồn một tí về như này, chứ các bạn không phải dồn hết như này, được chưa? Đấy, chỉ hơi dồn như này thôi, để đến lúc đối thủ phát quả cầu ra đằng sau các bạn có thể dễ dàng bật về. Tay các bạn chuẩn bị như thế nào thì mình nghĩ là các tay các bạn khi đỡ phát cầu ấy, thì các bạn giơ cao như này. Giơ cao như này một phần là sao? Là để dọa cho đối thủ, tâm lý phát được cầu sang sẽ không được tốt. Khi các bạn giơ thấp như này, đấy, thì thứ nhất là các bạn đỡ cầu lên sẽ chậm. Thứ hai là đối thủ nhìn các bạn sẽ không thấy sợ, thì đối thủ sẽ tự nhiên là phát tốt hơn rồi. Các bạn cứ thử về ra sân, các bạn hãy nhờ một người sẽ là đứng ở như này thì đứng không như này, các bạn phát được cầu sao, các bạn xem quả cầu phát tốt không. Và một quả nữa là đối thủ sẽ đứng như này. Đấy, các bạn sẽ phát một quả cầu xem, các bạn sẽ xem là các bạn sẽ sợ cái kiểu đứng nào hơn. Thì đương nhiên là đối thủ đứng như này thì các bạn sẽ tâm lý hơn. Vì thế khi các bạn đứng đỡ phát cầu, các bạn nên giơ cao tay như này, một phần là để dọa đối thủ, một phần nữa là để mình có thể đón một cái điểm cao nhất. Và lúc chuẩn bị thì các bạn cầm vợt bên mặt phải hay mặt ve, rất có nhiều bạn hỏi mình. Thì điều quan trọng nhất lúc các bạn chuẩn bị đỡ phát cầu ấy thì tay các bạn phải thả lỏng. Tại vì sao thả lỏng? Tại vì cái quả cầu phát sang rất chi là nhanh, phát sang bên này mình đánh mặt ve, phát sang bên kia thì mình phải xoay mặt phải. Vì thế khi bạn cầm chắc quá, các bạn sẽ không thể nào xoay được linh hoạt được. Vì thế các bạn phải cầm thả lỏng. Có nghĩa là cầu sang bên nào thì lúc đấy các bạn đánh như này, sang bên phải xoay. Đấy, thì các bạn phải thả lỏng thì các bạn mới có thể linh hoạt để đỡ vào cầu được. Đấy, còn khi đỡ như này thì cầm mặt ve hay mặt phải thì theo kinh nghiệm của riêng mình nhá, thì mình sẽ cầm hơi về mặt ve một tí,
Có nghĩa là bình thường mặt ve sẽ tì thẳng ngón tay vào như này đúng không? Nhưng mà mình thì sẽ cầm như này, hơi hơi thôi, lỏng thôi, để có thể đến lúc phát mặt ve thì mình có thể tì luôn như này, hoặc đấy phát mặt phải thì mình có thể đánh luôn như này đấy, chứ không hẳn là cầm hẳn mặt ve hoặc không hẳn cầm hẳn mặt phải, mà nó cầm ở đoạn giữa giữa thả lỏng ra để có thể xử lý một cách nhanh nhất. Vừa rồi là đã xong phần chuẩn bị đỡ phát cầu. Thì bây giờ trong lúc đỡ phát cầu thì có 2 điểm, đó là tay và chân. Thì đầu tiên là chân. Thì lúc đỡ phát cầu như này sẽ có 2 kiểu bước chân lên đỡ. Một là các bạn sẽ bước thẳng chân trái lên, đây các bạn đỡ như này, thì các bạn bước thẳng chân trái lên đỡ như này. Kiểu thứ hai sẽ là các bạn bước chân phải lên, đẩy lên, đấy, bước chân phải đẩy lên như này. Và một điều nữa, để muốn đỡ một quả đỡ phát cầu sang tốt và nhanh nhất thì trong đầu bạn phải nghĩ trước là nếu đối thủ phát sang các bạn sẽ đánh đi đâu. Các bạn sẽ nghĩ trước là đối thủ phát quả cầu sang đấy các bạn sẽ đánh vào điểm nào, các bạn sẽ phải nghĩ trước. Và trong đầu các bạn luôn luôn nghĩ 2 phương án. Một là nếu quả đấy đối thủ phát sang bên trái thì các bạn sẽ đánh đi đâu, và thứ hai các bạn nghĩ đối thủ nếu quả đấy phát sang bên phải thì các bạn đánh đi đâu. Luôn luôn trước lúc đỡ bắt cầu các bạn phải nghĩ trước 2 điều này, thì lúc đấy đến lúc vào các bạn mới không bị giật mình. Các bạn phải nghĩ trước, ví dụ các bạn muốn đánh cái góc này thì các bạn nghĩ trước đối thủ vào đầu tiên nếu mà phát bên trái này thì các bạn sẽ chỉ đánh ở đây thôi, còn đối thủ phát bên phải thì các bạn sẽ đẩy chéo kia. Thì đấy thì các bạn sẽ chuẩn bị là nếu các lần ở đây thì xoay mặt phải, xoay mặt trái đánh luôn ở đây, phát chéo xoay mặt phải đánh luôn sang kia, để đến khi đối thủ mà phát lệch cái điểm ra ấy, thì mình không bị bất ngờ. Nhưng nếu các bạn mà chỉ đứng vào chuẩn bị này thôi, đợi đối thủ phát sang rồi mình mới nghĩ là đánh đi đâu ấy, thì lúc đấy nó chậm rồi. Tại vì cái lúc cái quả đỡ phát cầu thì quan trọng và nó rất xảy ra rất là trong cái thời gian ngắn rất nhanh. Vì vậy là đòi hỏi cái phản xạ của mình tốt và mình phải nghĩ trước. Vừa rồi là các cái hướng dẫn khi các bạn là trước khi chuẩn bị đỡ phát cầu như thế nào, và trên lý thuyết là các bạn phải đánh như nào. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn kỹ thuật đỡ phát cầu. Thì trong video lần này mình chỉ hướng dẫn các bạn một kỹ thuật thôi, đó chính là hướng kỹ thuật đỡ phát cầu mà bỏ nhỏ sang 3 điểm ở trên lưới, đó chính là 2 điểm dọc biên và 1 điểm giữa sân. Đấy, thì việc đầu tiên là các bạn vẫn phải giơ tay cao như này, và đến lúc các bạn đánh ấy thì các bạn tiến người lên, các bạn gạt quả cầu sang. Gạt, các bạn không dùng cả cánh tay này nhá, tại vì quả bỏ nhỏ cả cánh tay này sẽ rất chi là khó khống chế cái quả cầu, thì các bạn chỉ cần nhẹ như này thôi. Đấy, các bạn gạt ra biên và các bạn đẩy ở giữa. Thì có một điều là các bạn không nên xoáy làm gì hoặc là bỏ sát lưới làm gì. Thì có như trong clip mình nói trong bỏ nhỏ trong đánh đôi ấy, thì điều quan trọng nhất trong bỏ nhỏ nó sẽ là phải bỏ sát cái mép lưới. Các bạn bỏ sát cái mép lưới để làm sao để tránh khi bạn bỏ ra đối thủ có thể vồ được luôn bạn. Mà cái quả bỏ nhỏ này điều quan trọng nhất là để các bạn bỏ sang để đối thủ vớt lên cho đồng đội mình tấn công, chứ không phải là các bạn bỏ sang cái là xoáy là lật lưới là để đối thủ không thể vớt được. Tại vì trong đánh đôi các bạn phải bỏ lật lưới chăng nữa thì đối thủ vẫn có thể có khả năng để vớt sang được mà. Nên các bạn đừng cố gắng bỏ quá khó, các bạn chỉ cố gắng bỏ làm sao cho sát cái mép lưới.
tương tự như bên trái, bên phải các bạn bỏ nhỏ ở bên hai bên lưới này cũng thế, chỉ là mình như kiểu mình gạt quả cầu sang ấy, gạt quả cầu sao cho sát cái mép lưới để đối thủ có thể vớt lên. Thì các bạn chuẩn bị động tác này, các bạn tiến lên, các bạn chỉ hơi chích nhẹ cổ tay, gạt quả cầu ở hai bên. Và khi đỡ phát cầu bên ô bên ô trái này các bạn này, mà các bạn muốn đỡ bò nhỏ sang bên chéo bên kia sân đấy thì sẽ có hai kiểu đỡ. Một là các bạn sẽ đánh luôn mặt ve như này, các bạn gạt sang nhanh. Hai là động tác hai nhịp, là các bạn giả vờ các bạn đánh mặt phải như này, các bạn đẩy ở giữa và các bạn ngửa tay ra bên cạnh. Thì cái động tác bên phải này khá là khó, thì các bạn sẽ phải thả lỏng cái cổ tay như này. Đến lúc tiếp xúc cầu, gần tiếp xúc cầu, cầu bay sang gần tiếp xúc thì các bạn sẽ ngửa cái cổ tay sang, các bạn đẩy cầu sang bên kia. Video vừa rồi là mình đã hướng dẫn các bạn bước chuẩn bị đỡ phát cầu, chân như nào, tay rơi như nào, và hướng dẫn các bạn kỹ thuật bỏ nhỏ khi đỡ phát cầu. Và còn hai kỹ thuật nữa là đỡ cầu lửng giữa sân dummy, hay là ép cầu cao sâu. Hai kỹ thuật đấy thì mình sẽ hướng dẫn các bạn vào video tiếp theo. Tại vì video lần này mình làm cũng khá là dài, khá là chi tiết, thì hy vọng các bạn sẽ yêu thích video này. Các bạn đừng quên subscribe kênh YouTube của mình để có thể theo dõi thêm nhiều video hay về cầu lông và đặc biệt là kỹ thuật đánh đôi nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.